cái nguồn gọi là bắt đầu ra luôn. Đúng xịn. Tem Phong Vũ còn bảo hành. Tem Phong Vũ còn bảo hành. Ừ. Xin chào 4.000 người đang theo dõi. 4.000 người ghê. SD. Cắm USB à? USB chuyên nghiệp. 3 cái USB xích cả. Thử luôn. Ok. Bắn pháo bọc. Cục lên. Mát máy luôn á. Đúng đẹp cái bản xịn. Nhìn giờ mát ghê luôn. Mát không? Mát. Quay chéo nè, thấy đèn RGB nè. Lên không? Lên rồi. Bây giờ nó bút cái gì đây? Nó bút pin. Cái combo này đúng rẻ luôn, chứ cái khay này nguyên bộ luôn. Combo này quá rẻ đúng không? Hay nhiều à? 8 triệu à? 8 triệu. Đúng rẻ luôn. Chặt đẹp khùng đẹp. Cái chặt nó đẹp, cũng khung nhỏ và quả đẹp luôn. Mặt này 1.8 triệu luôn, tính rẻ luôn, đi chung luôn cũng được. Chưa tới 10 triệu bộ này chơi bút rồi. Bộ này chơi bút là chưa tới 10 triệu luôn, có màn luôn phải không? Có màn luôn. Màn hình 24 inch AOC. Lấy cái trong 27 là cũng được nè, quay lên. Siêu mỏng. Hay gắn được.
này 3 cái 4 cái. Gắn 4 cái hả? 3 cái, 1 cái đây. Muốn cài Win mấy Win 10 hả? Win 10 hết đó chơi. Win 10 nó hỗ trợ toàn diện. Bộ bút này giá bao nhiêu anh? Không lấy màn hình. Em ơi bộ này 8 triệu nha. Bảo hành 1 tháng, còn nếu mà bảo hành 1 năm thì 9 triệu. Còn chip RAM mới 100%. men chip RAM mới 100% luôn. SSD mới 100% luôn. Chỉ có card với ổ cứng nguồn là 2E thôi. Bộ này nếu mà lấy có màn hình luôn là chưa tới 10 triệu nha. Rồi, hai chen vô. Livestream được không? Livestream là sao? Live Trực tiếp à? Trực tiếp đây ai cấm mày đâu. Đó, để hỏi là livestream có được không á? Máy xài livestream á. Máy xài livestream coi nó livestream kiểu nào mới được, tốt nhất qua test luôn đi, thử theo là được á. Nó mạnh hơn con 8.1 mà. 4x8 luôn. Tức xanh. Đi qua test là hay nhất. Mày nói livestream chứ có mấy người nói lại tới mà vừa chơi game đủ triệu hết á, bao nhiêu mới gọi là livestream, đúng không? Bây giờ tốt nhất qua đây test là vừa. Cái là card này đẹp à? Càng đẹp ha, cảm ơn ha. Đúng rồi, bóc luôn. Mới Đúng rồi, đi bóc không quạt. ba chen vô thả tim thả lai cho nó lát. Cái này mà làm này là có luôn con gái trong mà chắc trực tiếp rồi nó bảo làm nhiều người livestream. Hàng đồng đúng không? Đúng rồi. Múa lửa bên trong luôn á. Đúng rồi. Cái men đẹp, cái card đẹp quá. Đẹp chứ. Bóc mà. Kiến vậy? Kiến thiệt á. Thì kiến thiệt mà không phải bằng Mika không? Không phải Mika. Mika là dở mà nó tản gì không tốt đâu Mika. Tuấn Star. Đây em xuân lạnh. Bóng giá men bát. Cái gì? Men này men mới. Men mới á, men với chip với ga là mới. SSD mới 100%, còn lại là 2E. Không, hết. Cái men này nhiêu à? Men không hả? Ừ. Men không thì 1.8 triệu. Men 0,8 triệu nha bạn Lê Xuân Mạnh.
hơn con Y 3801 á. Ra đây không? Nó mạnh hơn con Y 3820. Mạnh hơn 821. Mạnh hơn Y 73820. Y 73820. Đúng ngon luôn. Nên bảo hành bao lâu? Có một tháng tới 1 năm. 1 năm à? 1.8 một tháng à. 1 năm 12 triệu. 1.800.000 bây giờ 1 tháng 2 triệu là 1 năm nha bạn. Cái này không có hư đâu. Mới 100% thôi. Đừng khi tự làm hư nó là thua rồi. Đề nghị anh gấp máy mai cạo râu nha, râu dài quá ghê. Nghèo rồi thấy gì. Mấy style của nó để cho còn tóc. Đúng style. Livestream thấy râu không? Ok bạn Lê Xuân Mạnh ha. Cảm thì bạn cứ ghé tiệm mình nha, mà bạn test máy cho nó dễ. Đúng rồi, test trực tiếp. Một mê á. Có một lần kia xe đổi gì. Hình như cài Win xong rồi không? Gì nữa đây. Vô Win hả? Lẹ lắm. Đúng lẹ ha. Mấy cái xe on mà nó làm việc nhân nhiều luồng nhiều. Xung cao.
lẹ luôn. Dắt được không? Quạt cũng vừa. Ôi rồi dính đi đi kìa. Thấy cái chạc này cũng nhỏ xíu rồi, nó cũng có hình lại. Ê, cậu đi gọi xe. Xe nó mày lộn mày chuyện. À. Đây. Net connect to network. Không chưa? Ba quạt à? Chắc mình kết thúc cái livestream này đi. Có gì lát xong rồi mình test thử ra mấy cái game đang hot bây giờ.